Trái này là trái tắc nha, nhưng mà tắc ăn vỏ nha. Cái này ăn là mình phải lột cái vỏ ra, mình ăn cái vỏ thôi. Đây, trái quá trời nè. Để kiếm nào trái nào chín chín trong coi. Ngon quá, vô đây đi. Nó không nằm mùi tắc nhưng mà nó ngọt ngọt. Coi nè, còn gì được không vậy? Nè, cái ruột không có nước đâu nhưng mà nó chua đó. Không chua lắm, không có nước, nhưng cái vỏ thì nó ngọt, nó thơm. Rửa chưa? Chưa rửa.